Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Mẹ chồng oan gia của tác giả Nguyễn Thơ. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức Mẹ chồng oan gia, tác giả Nguyễn Thơ. Bà Lâm ngước đôi mắt mệt mỏi nhìn lên di ảnh của chồng. Vậy là đã 1 năm ông rời khỏi bà và cõi đời này. Hôm nay là giỗ đầu của ông, nhưng bà không làm cỗ hay đi chợ mua đồ thắp hương cho chồng được. Bởi vì lúc này bà đang ngồi trên chiếc xe lăn, đi lại còn khó khăn. Thằng Thái, con trai bà, dậy từ rất sớm, ra ngoài chợ mua cân hoa quả và một đĩa hoa về thắp hương bố. Sau đó anh để thức ăn lên bàn rồi dặn mẹ: "Con thắp hương rồi đấy, mẹ ở nhà ăn uống đi rồi nghỉ nhá, con đi làm đây." Con trai bà trước đây làm bác sĩ giỏi trong bệnh viện tỉnh, vậy mà bây giờ nó phải chịu đi làm thuê cho phòng khám tư, kiếm đồng lương ít ỏi để nuôi sống hai mẹ con. Ngoài 2 cái miệng ăn ra, nó còn phải lo thuốc men cho bà hàng tháng, rồi tiền nhà trọ, tiền điện nước, tiền đủ các thứ tiền nữa. Bà thấy tiếc ngôi nhà rộng rãi với mấy sào vườn ở quê của bà. Bây giờ nó đã thuộc về chủ khác mất rồi. Bà bỗng nhận ra rằng tất cả cũng chỉ vì một chữ ngu mà thôi, không hơn không kém. Bà nhớ lại thời gian mới cách đây chưa đến chục năm, cái thời mà gia đình bà nổi tiếng khá giả nhất nhì cái làng Vòng. Ngày ấy ở vùng quê kinh tế chưa phát triển nên vẫn còn nhiều người nghèo. Phần lớn đời sống của các hộ dân đều phụ thuộc vào đồng ruộng. Chỉ một số ít gia đình có người nhà thoát ly như bộ đội, công nhân hoặc làm các nghề khác là thỉnh thoảng có thêm chút tiền lương phụ cấp ít ỏi. Ấy thế mà hai ông bà đã có nhà ngói 3 gian, cái sân gạch rộng với hàng lan can đắp hoa xi măng rất đẹp. Mấy xào vườn cây ăn quả tốt tùm, nhưng lạ thay, nhà giàu thế nhưng chỉ có mỗi thằng con trai. Rồi không hiểu sao bà không sinh thêm một đứa con nào nữa. Thái là đứa con ngoan và học rất giỏi. Sau khi tốt nghiệp trường đại học y, anh được nhận vào làm trong khoa sản của bệnh viện tỉnh. Cả xã mới có một mình Thái là bác sĩ, nên thứ Bảy Chủ nhật anh về nhà. Người trong vùng đến khám rất đông, chủ yếu là trẻ em và người già. Tuy anh là chuyên khoa sản, nhưng cũng học thêm đa khoa nên những bệnh đơn giản anh vẫn khám và kê thuốc bình thường. Bởi vậy mà anh kiếm được khá nhiều tiền sau mỗi ngày nghỉ cuối tuần. Ông Lâm có lương hưu vì trước đây làm cán bộ xã, còn bà Lâm vẫn làm mấy xào ruộng và chăn nuôi gà lợn. Khi con trai ra trường có công việc ổn định, bà đã nhiều lần giục con lấy vợ, nhưng vì công việc nên Thái cứ khất lần. Một lần trong bữa cơm, bà Lâm giục con trai: "Con xem lấy vợ đi thôi, gần 30 tuổi rồi chứ ít gì. Rồi đến lúc bố mẹ già đi, không bế cháu được nữa đâu." Tuần sau đó, Thái đưa một cô gái xinh xắn, trắng trẻo về nhà giới thiệu: "Đây là Tuyền, làm cùng cơ quan và cũng là bạn gái của con." Ông Lâm tỏ vẻ rất mừng khi thấy con trai đưa bạn gái về giới thiệu. Nhưng lạ thay, bà Lâm lại mặt nặng mày nhẹ. Khi Tuyền cất tiếng chào bà còn không muốn trả lời. Cả bữa cơm bà không nói không rằng, làm ông Lâm và Thái cũng khó hiểu. Rõ ràng mẹ giục con trai lấy vợ, ấy vậy mà khi anh đưa bạn gái về, bà lại có vẻ không vừa lòng. Tuyền là một cô gái xinh đẹp, lại có nghề nghiệp ổn định hẳn hoi, nhưng hình như bà Lâm không thích cô thì phải. Khi Tuyền gắp thức ăn mời mẹ của bạn trai, bà gạt tay đũa của cô ra và nói: "Cô cứ ăn đi, mặc tôi. Đây là nhà tôi, thích ăn gì có tay thì tôi tự gắp." Thái và Tuyền nhìn nhau, anh ra hiệu cho cô nói: "Thôi em cứ ăn đi, mẹ anh không quen người gác gắp hộ nên mới vậy đấy." Bà Lâm ăn vài miếng rồi đặt bát xuống, đứng lên đi vào trong buồng. Tuyền rửa bát đũa ngoài sân giếng, rồi đứng tần ngần dưới gốc nhãn. Thấy người yêu có vẻ buồn buồn, Thái cất tiếng an ủi:
Em cứ bình tĩnh nhé. Các cụ ở quê có nhiều khi khó hiểu lắm. Để anh lựa lời nói chuyện với mẹ. Vừa lúc ấy bà Lâm đứng ở cửa gọi to. Anh Thái đâu rồi? Vào đây tôi nói chuyện. Thái dắt tay Tuyền vào trong nhà. Thấy vậy bà Lâm vừa bước vừa nói. Tôi chỉ có gọi một mình anh thôi. Chuyện trong nhà là không thể nói cho người ngoài nghe được. Thái bảo Tuyền ngồi ghế đợi mình rồi bước vào chỗ mẹ. Ngày ấy ở nông thôn, nhà không làm nhiều phòng như bây giờ. Gian giữa là phòng khách, bên cạnh là giường ngủ của Thái. Trong buồng là nơi chứa đồ và chỗ ngủ của hai ông bà. Thái vừa bước vào, bà Lâm bảo con trai ngồi xuống rồi nói. Mẹ nói rồi, mẹ không đồng ý con lấy vợ thoát ly. Con dâu là phải ở nhà thu vén cho gia đình, chứ không thể ra ngoài rồi thích làm gì thì làm. Nó đi thoát ly cậy làm được 3 cái đồng lương, rồi sau này về lãnh đạo cả nhà. Không thể được. Thái mỉm cười rồi nhăn mặt. Mẹ sao thế? Chúng con làm cùng nhau trả tiện thì thôi. Cuộc sống sau này đỡ vất vả, con cái chúng con cũng có điều kiện hơn. Bà Lâm quát lên. Điều kiện gì? Chúng tôi làm ruộng mà vẫn nuôi anh thằng bác sĩ đấy thôi. Bây giờ anh lại còn bày đặt điều kiện với chả không điều kiện. Còn nữa, nó là bác sĩ đã đành, đằng này làm 3 cái việc phụ mổ, thay quần áo với thay chiếu giường bệnh. Mấy đồng lương không bỏ mua rau. Tốt nhất là dẹp. Không nghe tôi thì anh đừng về cái nhà này nữa. Ở bên ngoài Tuyền đã nghe thấy hết. Tại sao mẹ anh lại có suy nghĩ cổ hủ đến như vậy? Người ta mong cho con cái có nghề có nghiệp trả được. Đằng này bà lại không muốn con dâu mình thoát ly. Tuy bằng cấp cao đẳng y, nhưng cô cũng vẫn hơn mấy người ở nhà bốc đất với lội ruộng như bà. Đúng là mụ giả khó ưa. Sau khi Thái và Tuyền đi rồi, ông Lâm mới hỏi bà. Bà buồn cười thật đấy. Tại sao bà lại có suy nghĩ ngắn đến như vậy? Nó yêu ai lấy ai là do nó. Thời nào rồi mà bố mẹ còn ép duyên con cái. Đã thế lại còn cấm con không được lấy vợ thoát ly. Cả cái làng này chắc chỉ bà là một. Nghe chồng nói vậy, bà Lâm tức quá gắt lên. Đàn ông nhà các ông thì để ý gì đến chuyện thu vén gia đình? Bao nhiêu năm ông công tác xã hội, ai là người lo toan cho cái gia đình này? Nếu tôi cũng đi vác tù và hàng tổng như ông, thì cái nhà này có được như hôm nay không? Bây giờ có thằng con trai, cho nó lấy vợ bác sĩ rồi ăn trắng mặc trơn, về nhà lười thối ra. Nhặt rau thì sợ bẩn tay, nhà thì không muốn quét. Ngày mùa liệu nó có chịu lội ruộng giúp tôi cấy gặt hay không? Hay là cậy làm bác sĩ rồi nó nhìn đâu cũng thấy vi trùng, rồi chê bai đồ thứ không chịu được. Còn nữa, nó làm ra tiền rồi sẽ khinh cả nhà mình. Tốt nhất là lấy cái đứa hiền lành chịu khó ở quê, nghèo tí cũng được, nó còn biết sợ mình. Ông Lâm lắc đầu. Bà là người từ trước tới nay rất coi trọng đồng tiền, nhưng lại không muốn lấy đứa con dâu làm ra tiền, chỉ vì lý do là sợ nó sẽ không nghe lời và khinh rẻ nhà chồng. Tính của bà thì ông không lạ gì. Lúc nào bà cũng cho mình là người giỏi giang, thích lãnh đạo người khác. Cho nên bà sợ người có ăn có học như Tuyền, cô ta sẽ không bao giờ chịu nghe lời mà sẵn sàng cãi lại bà. Nếu như vậy thì lúc ấy nó là mẹ dâu chứ không phải là con dâu trong nhà này nữa. Tối thứ Bảy không thấy Thái về, bà Lâm đi ra đi vào ngóng con, miệng lẩm bẩm. Thằng này, nó ăn phải bùa phải bả con kia hay sao mà giờ không bác mặt về. Nó dám bỏ bố mẹ để cố tình theo con kia chắc. Lần này về nó sẽ chết với tôi. Cả đêm hôm ấy bà Lâm trằn trọc không ngủ. Sáng sớm hôm sau bà đang quét sân thì thấy Thái về. Khuôn mặt anh hốc hác hẳn đi. Trong lòng bà mừng rỡ, nhưng vẻ mặt như làm ngơ không nói gì. Thái xuống xe rồi cất tiếng. Con chào mẹ. Lúc này bà Lâm mới ngẩng mặt lên nhìn con trai. Tôi tưởng anh ở luôn trên ấy rồi chứ. Tuần trước con chả nói với bố mẹ, đêm thứ Bảy con trực rồi còn gì. Thái dắt chiếc xe cúp 50 dựng ở góc sân. Sau đó mệt mỏi bước vào giường nằm. Bà Lâm vội đi vào bên con trai hỏi. Thế nào rồi con, đã dứt khoát với con bé ấy chưa? Ở làng Xiêm có mấy đứa con gái vừa đẹp vừa ngoan. Tối nay con sang bên đó xem thế nào nhé. Thái thở dài. Mẹ anh đã quyết thì không thể nào thay đổi được. Anh không muốn vì chuyện vợ con mà anh buồn rồi sinh bệnh. Nhưng anh cũng không muốn chuyện 100 năm của anh lại phải theo ý của mẹ. Anh nói. Mẹ cứ để con từ từ có được không? Chuyện lấy vợ là hạnh phúc của cả đời. Có phải thích là được đâu.
Bà Lâm nghiêm nét mặt nói: Ngày xưa tôi với bố anh có yêu đâu. Từ lúc quen tới ngày cưới có 20 ngày. Vậy mà bây giờ cả xóm đã ai bằng. Anh cứ nghe mẹ anh lần này đi. Mẹ mà đã ngắm thì không sai đâu. Thế rồi qua mấy tháng trời đấu tranh tư tưởng, Thái vẫn nghe theo lời mẹ mà đồng ý cưới vợ. Nhưng cô dâu không phải là Tuyền, mà là cô gái tên Phương ở làng Xiêm, không có nghề nghiệp, và anh cũng chỉ gặp cô đâu có vài lần. Khi nghe Thái nói chia tay để lấy vợ, Tuyền không hề khóc lóc mà nói: Bố mẹ anh đúng là lạc hậu kém hiểu biết. Người ta mong tìm được con dâu có nghề nghiệp còn khó, đằng này lại ngăn cấm con trai bắt về lấy vợ quê. Anh không đồng ý, ông bà ấy chả ép được anh. Thái đau lòng nói: Anh không thể cãi lời mẹ được. Ông bà chỉ có mình anh là con, nên anh không thể bỏ gia đình. Và từ trước tới giờ mẹ anh đã quyết là không thể thay đổi. Mặt Tuyền đanh lại. Cô nghĩ: Vậy thì anh cứ về nhà mà cưới con vợ nhà quê đi. Trước sau rồi anh cũng chán mà quay về với em thôi. Trong gian phòng trọ chật hẹp của Tuyền, Thái ngồi thằn mặt ra buồn rười rượi. Đôi mắt sau cặp kính cận dày cộp hình như đang ngân ngấn nước. Nhưng Tuyền lại giáo hoành như không. Cô lôi chai rượu màu mở nút và nói: Nào, chúng mình uống một ly rồi chia tay. Em chúc anh hạnh phúc nhé. Thái đưa mắt nhìn Tuyền mà đau lòng đến thế. Cô vui vẻ rót rượu ra 2 cái ly, rồi đưa lên miệng uống một hơi. Cô vừa cầm vào chai rượu định rót tiếp thì Thái ngăn lại: Em là phụ nữ, uống rượu nhiều sẽ không tốt đâu. Nói rồi Thái bắt đầu đưa ly rượu lên miệng uống cạn. Tại sao hôm nay cái vị của rượu nó lại đắng đến thế? Rồi cứ như vậy anh uống hết cạn ly này tới ly khác. Chưa bao giờ anh lại uống nhiều rượu mạnh đến như hôm nay. Đầu anh bắt đầu hơi choáng váng thì bất ngờ Tuyền khóc nức nở: Anh Thái, anh nỡ bỏ em để đi lấy vợ sao? Như không còn lý trí, anh bước lảo đảo đến bên Tuyền. Bỗng cô ôm chầm lấy anh rồi nói: Cả đời này em chỉ yêu có một mình anh thôi. Tuyền đưa tay bỏ cặp kính cận của anh xuống bàn, sau đó dìu anh tới gần chiếc giường nhỏ. Khi anh đã ngồi xuống, cô đưa tay vuốt tóc anh, cố tình áp khuôn ngực căng tròn vào mặt anh. Bỗng dưng Thái như thấy dạo dực khắp người. Anh ôm chặt lấy người yêu, rồi từ từ kéo cô ngồi xuống lòng mình. Anh nhẹ nhàng đặt lên môi cô nụ hôn nóng bỏng. Chỉ chờ có thế, Tuyền nhanh chóng tự tay cởi bỏ hết quần áo đang mặc trên người. Thế là dù có chín chắn đến đâu, không người đàn ông nào có thể vượt qua được cái bẫy tình mà đối phương đã cố tình sắp đặt. Hai người quấn lấy nhau như 2 con rắn trong phòng trọ của Tuyền. Để tới khi sáng dậy, Thái cảm thấy mệt mỏi, đau ê ẩm khắp người mà không nhớ ra chuyện gì. Chỉ khi nhìn xuống, người mình đang như con nhộng mới giật mình hoảng hốt. Tuyền, chuyện gì thế này hả em? Tuyền mỉm cười. Thân hình uyển chuyển trong bộ váy ngủ mỏng hững hờ gợi cảm bước tới bên Thái. Cô dùng ngón tay thon trắng mịn của mình miết một đường dài lên bộ ngực rắn chắc của anh rồi nói: Anh yên tâm về quê cưới vợ, em sẽ không bắt đền anh đâu. Thái đã dần nhớ ra mọi chuyện. Anh vỗ tay lên trán mình rồi nhăn nhó lắc đầu. Xảy ra chuyện lớn rồi. Anh xin lỗi vì tối qua uống nhiều quá nên mất kiểm soát. Không sao, đã bảo là em không bắt anh phải chịu trách nhiệm với em mà. Nhưng với một điều kiện là anh vẫn phải để cho em được yêu anh. Thế thôi. Lúc này Thái không biết nói sao. Nếu rời bỏ Tuyền trong lúc này thì anh không phải là đàn ông. Nhưng nếu không về cưới Phương thì không yên được với mẹ anh. Nhìn Thái đau khổ vì biết mình có lỗi, nhưng Tuyền hiểu rằng không dễ gì bà Lâm cho anh cưới cô. Tuyền nũng nịu nói: Anh cứ về quê cưới vợ đi, em đến trước cô ta. Nhưng em chịu nhận là kẻ thứ ba kia mà. Chỉ cần được ở cạnh bên anh là em hạnh phúc rồi. Lúc này đầu óc Thái như tơ vò. Tuyền cười mà anh lại muốn khóc quá. Tuyền ơi, anh ngàn lần xin lỗi em. Vậy là đám cưới của Thái và Phương đang đến gần. Cô dâu thì hồi hộp chờ đợi, nhưng chú rể buồn bã như mình vừa mất đi thứ gì đó quan trọng trong cuộc đời.
Đêm tháng 5 mà sao nó dài dằng dặc đối với Phương. Cô nằm trằn trọc mãi rồi đưa mắt nhìn qua song cửa sổ. Ánh trăng chênh chếch dọi qua tàu dừa xuyên vào chỗ cô nằm. Lúc này trong lòng Phương trào dâng một cảm xúc khó tả. Chỉ còn đêm nay mình ở lại ngôi nhà này với bố mẹ nữa thôi. Từ ngày mai cô phải tới nhà khác và bắt đầu cuộc sống mới. Đó là ngày cô bước theo chồng, kết thúc đợi con gái ở nhà ăn bám bố mẹ. Người ta hay chọn cưới nhau vào mùa thu cho mát mẻ, nhưng Thái và Phương đâu có được chọn lựa. Đám cưới của họ là do người lớn sắp đặt, và chủ yếu là ý của bà Lâm. Thấy con trai đồng ý lấy vợ và bên nhà gái cũng chấp nhận lời đề nghị yêu cầu của bên nhà trai, nên bà phải cưới liền tay như lời các cụ vẫn nói. Tháng 5 bầu trời trong vắt, nắng vàng trải đều trên cánh đồng lúa đang đứng cái làm đồng. Cũng có thửa ruộng lúa ngắn ngày đang thấp thò chỗ. Phương đội nón trắng ngồi sau xe của Thái, theo đoàn dẫn dâu về nhà chồng. Hai nhà cách nhau có 5 cây số, nhà Phương lại ở ngay mặt đường cái, nên hết nửa đường là lại đi xuyên qua làng bằng đường liên thôn. Gió đông nam thổi mát rượi, sóng lúa dập dờn như muốn chúc mừng hạnh phúc cho hai người. Ngày ấy đám cưới đơn giản lắm. Hai họ chỉ ngồi dự tổ chức bằng nước chè xanh và thuốc lá sông cầu. Đám nào lịch sự thì có thuốc bông sen và du lịch. Cô dâu sẽ ngồi giữa đám bạn của mình, còn xấu hổ không dám bỏ nón ra ngoài. Tới khi người nhà về hết, cô dâu với đôi mắt đỏ hoe đi dọn dẹp cùng với người bên nhà chồng. Vì là con gái lớn trong nhà nên Phương đã giỏi giang mọi việc. Bà Lâm nhìn cô con dâu có vẻ hài lòng. Tới bữa tối mọi người đang ngồi vào mâm, bà ra chỗ Phương rồi gọi: "Vào ăn cơm đã con, mọi người đang đợi đấy. Để đó, lát nữa sẽ dọn tiếp." Buổi tối sau khi cả nhà đã ăn cơm xong, Phương lại cắm cúi rửa mấy mâm bát đĩa và quét dọn đằng trước đằng sau. Từ lúc đặt chân về nhà chồng, cô chưa nghỉ tay một lúc nào và cũng chưa nhìn thấy chồng mình đang ở đâu. Trước ngày tổ chức, bà Lâm mua một chiếc giường cưới kê ở trong buồng, còn hai ông bà chuyển ra ngủ ở gian ngoài. Sau khi đã xong mọi việc, Phương rón rén bước vào phòng cưới. Cô giật mình thấy Thái nằm vắt ngang giường, hai chân buông thõng xuống dưới, người nồng nặc toàn mùi rượu. Phương khẽ gọi: "Anh Thái ơi, anh nằm hẳn lên giường ngủ đi. Ai lại nằm như thế này, đau người lắm đấy." Thái vẫn không trả lời. Phương rón rén lấy hai tay nhấc hai chân của chồng định đặt lên giường. Bất ngờ Thái hé mở mắt rồi nói giọng nhè nhè của men rượu: Anh yêu em, nhưng mà anh không thể bỏ bố mẹ được, vì nhà chỉ có anh là con duy nhất thôi." Nói rồi Thái lật người vào trong. Cả thân hình anh nằm vắt chéo cái giường, không còn chỗ nào để người khác nằm vừa. Phương hơi ngỡ ngàng về câu nói của Thái vừa nãy, nhưng đêm đã khuya, cũng không kịp suy nghĩ mà lấy vội bộ quần áo trong túi để đi tắm. Lúc này cả nhà đã ngủ yên. Phương ngồi ở cuối giường đưa mắt nhìn ra ngoài cửa sổ. Tiếng gió xào xạc, tiếng dế kêu trong đêm tối nghe rõ mồn một. Cô bỗng nhớ nhà, nhớ anh em, rồi hai hàng nước mắt cứ thế chảy xuống dòng dòng. Đêm tân hôn của cô sao mà nó buồn đến thế. Cô đồng ý lấy chồng khi chưa kịp hiểu tính cách của chồng mình như thế nào. Chỉ biết rằng cả nhà cùng mừng cho cô, vì con cháu họ lấy được chồng bác sĩ, gia đình khá giả, và Thái là con một. Biết bao nhiêu người mơ ước mà có được lựa chọn đâu. Cả cái làng này có đúng 2 cái xe máy. Đó là nhà ông Sinh ở đầu làng làm nghề nấu rượu, và người nữa là chồng cô. Ai cũng nói rằng số cô may mắn. Trước mắt nhìn vào đã thấy gia cảnh sung sướng rồi. Sau này có sinh con đẻ cái thì yên tâm, vì có chồng làm bác sĩ ở bệnh viện tỉnh hẳn hoi. Vừa biết chữa bệnh vừa làm ra tiền, không phải lo ăn từng bữa như mọi nhà. Lúc này hình như đã quá nửa đêm. Phương rón rén nằm xuống giường, nhưng cô không duỗi thẳng được chân vì cái góc giường quá hẹp. Rồi cô cũng thiếp đi vì mệt. Sáng hôm sau cô thức dậy thì không thấy Thái bên cạnh. Anh đã dậy trước cô và ra khỏi giường từ lúc cô còn đang ngủ.
Phương sợ sệt bước vội ra ngoài, thấy chồng đang dắt xe ra cổng. Tiếng bà Lâm hỏi to: Sao bảo được nghỉ 3 ngày mà hôm nay đã đi rồi? Phương giật mình. Vừa mới cưới hôm qua, cả đêm anh say rượu, nằm ngủ như chết, còn chưa kịp nói chuyện với nhau câu nào. Vậy mà anh định bỏ đi rồi không thèm chào vợ một câu hay sao? Phương rơm rớm nước mắt. Đúng lúc ấy Thái cất tiếng: Trên bệnh viện có ca đẻ khó nên con phải đi gấp. Bà Lâm bực mình sẵn giọng: Cái bệnh viện to thế mà không có ai đỡ đẻ à? Đi mau đi rồi về nhà với vợ. Phương nghe mẹ chồng nói thế thì bật cười, nhưng nụ cười ấy vụt tắt ngấm khi bà Lâm quay lại hỏi cô: Đàn bà không biết giữ chồng ở nhà, đúng là loại đần độn. Nó nói được nghỉ 3 ngày, thế mà sáng sớm hôm qua đúng ngày cưới nó mới về. Lẽ ra ngày kia mới phải đi làm cơ mà. Phương đứng ngây người. Nào cô có biết chuyện gì đâu cơ chứ. Từ lúc đặt chân đến nhà chồng, cô còn chưa nghe thấy Thái nói về mình dù chỉ một lời. Đêm tân hôn anh còn ngủ say như chết vì uống nhiều rượu. Rồi anh ra khỏi giường từ lúc cô chưa thức giấc. Vậy cô muốn giữ chồng kiểu gì đây? Phương định quay vào buồng thì nghe mẹ chồng nói to: Đi vào bếp đun nóng nồi nước gạo, rồi hòa cám đổ cho lợn ăn. Sau đó quét nhà quét sân, rồi vào dọn chuồng trâu đi. Con dâu là phải dậy sớm, lợn gà quét dọn, chứ không ai ngủ đến mặt trời xiên vào giữa nhà như thế kia. Phương khẽ đáp một tiếng vâng, rồi vội chạy xuống bếp. Ngày thứ hai đi lấy chồng, cô chưa biết cách sinh hoạt của nhà chồng như thế nào, còn không biết bắt đầu làm từ đâu. Đang lúng túng trong bếp với nồi nước gạo đã được đun nóng, bà Lâm đứng ngoài nói: Vậy một nửa cám trong nồi ra cái thùng, đổ nước gạo vào bóp cho kỹ, sau đó xách ra chuồng lợn cho nó ăn. Ở nhà cô không nuôi lợn à? Phương thật thà đáp: Dạ, nhà con có ạ. Cho lợn ăn xong, Phương dắt trâu ra buộc ngoài bụi tre, rồi cầm xẻng và cái rễ tre vào chuồng để dọn. Khi cô chưa kịp rửa chân tay thì mẹ chồng tay đã xách cái khao tre, tay chống cuốc đứng chờ ngoài sân. Thế là Phương vội chạy theo bà ra đồng tát nước lúa. Cánh đồng lúa mênh mông đang chuẩn bị trổ bông. Càng gần trưa trời càng nắng. Lúc này Phương cảm thấy cái gậu nước sao mà nó nặng đến thế. Cả ngày hôm qua lo lắng ăn uống chẳng ra gì, đêm bị mất ngủ, sáng nay lại nhịn đói, nên cô như sắp lả đi. Cái gậu nước bị vập vào bờ liên tục. Bà Lâm thấy vậy vung tay càng mạnh hơn. Bất ngờ cái gầu mất đà không vụt được xuống nước. Bà kéo thật mạnh một cái, cả người Phương lao xuống mương cái ồm. Cô hoảng sợ vẫy vùng rồi lồm cồm bò lên bờ. Chiếc khao tre bị người cô đè vào bẹp rúm gió. Vì lúc đó ở ngoài đồng có đông người nên bà Lâm hậm hực không nói gì. Về đến nhà bà nghiến răng nói: Cây gầu mới mua để gác bếp chưa kịp vàng, đúng là quần phá hoại. Buổi tối hôm ấy, sau khi Phương đã dọn dẹp xong, cô đang định quay vào buồng thì mẹ chồng gọi: Con ngồi xuống đây mẹ bảo. Phương quay ra ngoài tỏ vẻ sợ sệt. Bà Lâm chỉ xuống ghế rồi nói: Con ngồi đi, lúc sáng vì bực thằng Thái nên mẹ có hơi quá lời với con. Cho mẹ xin lỗi nhé. Phương bất ngờ xúc động. Cô chưa kịp phản ứng gì thì bà Lâm nói tiếp: Lúc nào con về bên nhà, hỏi ông bà xin suất ruộng của con, rồi tới mùa gặt mang thóc về mẹ phơi cho. Rồi tiện thể hỏi luôn ông bà cắt cho đám đất, ít nữa hai đứa mở phòng khám mà kiếm tiền. Nhà mình tận trong xóm thế này, người ta còn vào khám đông nghịt. Đám vườn của bên ấy ở mặt đường mở quán tiện lắm, cứ gọi là hái ra tiền. Phương lúng túng: Dạ, bố mẹ con không có ý định về việc chia đất đâu ạ. Thế mẹ mới nói là con phải hỏi ông bà. Nhà ông bà không có con trai nên càng dễ. Chắc chắn sau này sẽ chia cho 4 cô con gái, chứ cho ai. Bố mẹ Phương sinh được 4 cô con gái. Phương là lớn nhất trong nhà. Kinh tế của gia đình Phương cũng không khá giả, mà chỉ tùng tiệm đồ ăn. 6 người trong 3 gian nhà ngói xây luồn giáp ranh, thấp bé, nằm giữa khu vườn rộng, ngay mặt đường to. Ngày ấy chưa có ai ý định chia đất cát bao giờ. Vậy mà bà Lâm đã nghĩ mà xúi con dâu về xin đám đất của bố mẹ đẻ để sau này mở quán rồi. Thấy con dâu vẫn im lặng, bà nói tiếp: Thôi chuyện đất vườn để tính sau, nhưng ruộng nương là cứ phải nói luôn.
Xuất ruộng của con vụ gặt tới đây là phải đem thóc về, chứ không thì con ăn bằng gì? Lẽ ra sau hôm ngày cưới là ông bà phải cho luôn bao gạo đem về đây cơ đấy. Nhưng thôi, cứ mỗi năm 2 vụ, con mang đủ số thóc hơn xào ruộng của con về cũng được. Phương khẽ vâng, rồi cả tuần lo lắng trong lòng. Ban ngày làm hết việc đồng đến việc nhà, tối khuya mới được lên giường ngả lưng, lòng thấp thỏm, nghĩ về người chồng mà cô chưa một lần được cầm tay. Chiều thứ Bảy cô hồi hộp mong Thái về còn hơn cả mong mẹ về chợ. Nhưng hôm ấy anh đã không về. Có mấy người mang con nhỏ đến chờ bác sĩ Thái về khám bệnh. Nhưng ngồi chờ mãi, đến muộn họ đành phải ra về trong thất vọng lo lắng. Ở trong buồng lúc này, lòng dạ của Phương còn lo lắng gấp bội phần. Tại sao trước đây tối thứ Bảy nào anh cũng về, vậy mà sau khi cưới vợ, anh lại không về nhà? Nước mắt tủi thân bắt đầu rơi xuống. Nhà có máy bàn, nhưng cả tuần qua anh không gọi dù chỉ một lần. Sáng Chủ nhật, Phương đang lúi húi quét dọn thì nghe tiếng xe máy đi vào sân. Cô giật mình ngẩng lên thì thấy Thái đang dựng xe rồi bước vào trong nhà. Khuôn mặt anh tỉnh bơ, coi như không có cô trên đời. Cả ngày hôm ấy anh bận túi bụi vì có rất đông bệnh nhân đến khám và mua thuốc. Thậm chí đến trưa anh còn không kịp ngả lưng dù chỉ vài phút. Tối đến khi còn hai người trong buồng, Thái đếm tiền rồi đưa cho Phương. Anh nói: "Em cầm chỗ tiền này, thỉnh thoảng cần đến lấy ra mà tiêu. Hôm nào về bên nhà mua quà biếu bố mẹ giúp anh. Nói với bố mẹ hộ anh là anh rất bận nên không sang nhà được. Em biết đấy, cả ngày hôm nay anh có hở ra được chút nào đâu." Phương xúc động lắm. Vậy là anh ấy bận chứ không phải là không quan tâm đến mình. Cô rụt rè đưa tay nhận số tiền chồng đưa rồi đáp lý nhí: "Dạ vâng, em cảm ơn anh." Lúc này Thái mới đưa mắt ngắm khuôn mặt vợ mình. Trước đây anh không hề để ý, nhưng hôm nay nhìn cô ấy như gầy và đen đi thì phải. Cả tuần qua anh không nhớ gì là ở nhà mình còn có cô vợ đang chờ. Cho đến lúc này anh mới nghĩ mình vô tâm quá, nên chắc cô ấy sẽ rất buồn. Bất ngờ anh đưa tay ôm Phương vào lòng rồi nói: "Anh xin lỗi vì bận quá nên quên mất không gọi điện về cho em." Hai hàng nước mắt của Phương liên tục rơi xuống không ngớt. Cô run run đưa tay ôm ngang người của Thái. Cưới nhau hơn một tuần rồi, vậy mà hôm nay cô mới được chạm vào người anh. Thấy vợ khóc, Thái khẽ đưa tay vuốt mái tóc đen mượt của Phương rồi nói: "Nín đi em, anh xin lỗi rồi mà." Phương hạnh phúc dụi mặt mình vào bộ ngực rắn chắc của Thái. Lần đầu tiên cô chạm vào cơ thể của một người đàn ông, cũng là lần đầu tiên cô được người khác an ủi vỗ về. Đó là người chồng mới cưới của cô. Từ nhỏ tới lớn, cô rất vất vả vì là chị cả trong nhà. Mẹ cô sinh được 4 người con, tất cả đều là gái. Bố cô nhiều khi nghe dân làng mỉa mai chế giễu rằng không có con trai mà đi uống rượu rồi về chửi bới đánh đập mẹ. Những lúc ấy cô thương mẹ lắm, chỉ biết cố gắng làm mọi việc để giúp mẹ mà thôi. Thái cúi xuống hôn lên đôi mắt đẫm nước của vợ. Bàn tay của anh càng siết chặt cô vào lòng mình. Anh không hề yêu quý cô gái này, nhưng vì động chạm gần gũi nên cái bản năng của đàn ông trong người anh nó trỗi dậy. Và anh nghĩ rằng mình phải thực hiện nghĩa vụ làm chồng, chứ không thể làm ngơ mãi được. Vì vậy anh cúi xuống, đặt nụ hôn nóng bỏng lên môi của Phương. Bỗng dưng người Phương mềm nhũn ra. Nụ hôn đầu đời thật ngọt ngào và hạnh phúc. Cô tự hứa với lòng mình suốt đời này sẽ yêu thương và giữ gìn gia đình nhỏ của cô. Dù có thế nào cũng sẽ cố gắng làm một người vợ thật tốt. Vậy là sau hơn một tuần làm lễ cưới, hai người họ có một đêm tân hôn là đúng nghĩa. Phương mạnh bạo vòng tay ôm lấy chồng và thủ thỉ: "Anh có biết là những ngày qua em rất nhớ anh không? Em chỉ mong nhanh về đến tối thứ Bảy để anh về với em. Ở trên thành phố có rất nhiều những cô gái đẹp phải không anh?" Bỗng Thái giật mình quay sang nhìn vợ. Lát sau anh mỉm cười ôm vợ vào lòng rồi nói: "Anh là bác sĩ nên công việc bận lắm, không có thời gian để đi ngắm con gái đâu." Ngày biết Phương có tin vui, cả hai gia đình cùng mừng lắm. Nhiều lần ông Lâm giục con trai đưa vợ đi khám thai.
Bà Lâm đều gạt đi. Bà nói: Ôi giời, không cần phải khám xét gì cho tốn tiền. Tôi đi xem bói rồi. Tuổi của hai đứa nó kiểu gì cũng đẻ được con trai đầu lòng. Có thế tôi mới chọn nó, chứ thiên hạ thiếu gì con gái. Thời tiết tháng 2 trời vẫn còn lạnh. Phương sắn quần đến đầu gối lội ruộng làm cỏ ngoài đồng. Cái bụng bầu đã đến tháng đẻ nên cô cúi người xuống có vẻ khó khăn. Không hiểu sao hôm nay cô cứ thấy tức bụng dưới, chốc chốc lại buồn đi tiểu. Bỗng dưng có một dòng nước ấm cứ thế chảy ướt hết cả quần. Cô vội gọi mẹ chồng: Mẹ ơi, con bị sao thế này? Bà Lâm thấy vậy liền nói: Ôi giời, vỡ ối rồi đấy, vậy là sắp đẻ rồi. Về nhà rồi ra trạm xá thôi. Lúc Phương chờ dạ thì đúng vào ngày thường Thái không có ở nhà. Hai ông bà đưa con dâu ra trạm xá. Sau đó ông quay về lấy điện thoại bàn gọi cho con trai. Đầu dây bên kia có tiếng người con gái trong trẻo cất lên: Alo, ai đấy ạ? Cho tôi gặp bác sĩ Thái. Dạ, bác là ai? Bác sĩ Thái đang bận ạ. Tôi là bố của nó. Phiền cô nói với nó hộ tôi là vợ nó đang chở dạ sắp sinh ở nhà nhá. Không thấy tiếng trả lời, ông nói tiếp: Cô ơi, nhớ báo cho thằng Thái giúp tôi nhá. Nhưng ở đầu dây bên kia đã cúp máy từ khi nào. Ông vội vàng ra lấy xe đạp để sang báo tin cho bố mẹ của Phương. Vừa nghe nói con gái đang ở trạm xá chở sinh, bà Ngát vội lấy chiếc nón đội đầu, rồi đạp xe một mạch ra ngoài cổng. Vậy là bà sắp có cháu ngoại rồi. Vừa bước vào tới cửa phòng, nghe tiếng khóc oe oe của đứa trẻ mới sinh. Bà mừng quá chạy vào trong, nhưng đó là con của người khác. Con gái bà vẫn đang nhăn nhó ôm bụng bên này, nước mắt giàn giụa vì đau. Bà đến bên cạnh xoa bụng con gái, từng cơn đau mau thúc cài xuống dưới liên tục, làm cho Phương đau như muốn ngất đi. Nãy giờ cô không dám kêu dù chỉ một tiếng khẽ, nhưng bây giờ có mẹ bên cạnh, cô bỗng bật lên tiếng khóc: Mẹ ơi, con đau quá, đau quá. Ai đã từng trải qua rồi mới hiểu đau đẻ nó kinh khủng như thế nào. Những lúc như thế này, người phụ nữ rất cần có chồng bên cạnh, nhưng Thái đang phải làm việc trên bệnh viện. Biết đâu lúc này anh cũng đang phải đỡ đẻ cho các sản phụ khác cũng nên. Phương đau vật vã cho đến chiều tối. Qua khám mấy lần, bà đỡ nói Phương vỡ ối từ sáng, nhưng lại mở chậm, không cẩn thận em bé sẽ bị ngạt, nên gia đình cần cho Phương lên bệnh viện. Trên đó có máy móc khám thuận tiện, có vấn đề gì các bác sĩ sẽ tư vấn giải quyết nhanh và dễ dàng. Lúc này trời đã gần tối, tình hình gấp lắm rồi nên mọi người cuống quýt rồi rối tinh rối mù. Thời đó đưa bà bầu đi viện thì chỉ có bằng võng và xe đạp. Nếu vậy Phương mà đẻ ngang đường thì biết làm sao. Bà Lâm đánh liều tới nhà ông Nhất nấu rượu ở đầu làng, vì ông ấy có xe máy nên muốn nhờ chở con dâu lên viện. Ai dè vừa cất lời, bà bị lão Nhất cười khẩy rồi nói: Hôm nay bà còn đến đây để nói lời nhờ vả tôi cơ à? Còn nhớ cái ngày tôi nghèo không có tiền, có lần tôi ốm sốt mấy ngày liền, bà ấy nhà tôi đến xin bà viên thuốc cảm. Bà bảo nhà còn mấy viên để dành phòng lúc ốm đau không cho được. Trong khi đó con trai bà mang về cả một hòm thuốc để ở nhà. Chắc là bà chưa quên đâu nhỉ? Bà Lâm không muốn nghe hết câu nói của ông, đành quay ngoắt về tìm cái võng dù. Ông Lâm lấy cây tre xỏ hai cái tai võng rồi buộc chặt lại, lấy dây thừng buộc một đầu vào đuôi xe của mình, một đầu vào ghi đông xe của bà Ngát. Sau đó hai người chở Phương lên bệnh viện huyện. Bà Lâm nói phải ở trong nhà, nếu không trộm nó vào bắt sạch lợn gà thì mất bao nhiêu tiền. Thế là hai ông bà gò lưng đạp xe trên đường khi trời đã tối hẳn. Phương nằm trên võng cố nghiến răng để miệng không phát ra tiếng kêu đau. Hai người ướt đẫm mồ hôi và phải há miệng ra để thở. Cố gắng lắm nhưng cũng phải gần một tiếng sau họ mới lên tới bệnh viện huyện. Đạp xe một mình trong đêm tối đã khó khăn rồi, đằng này hai người nhung nhằng bởi chiếc võng có người nằm, nên mấy lần họ phải xuống xe dong bộ để qua khúc cua. Phương được đưa ngay vào phòng sinh để khám. Bác sĩ phải chuyển nước và tiêm cho cô chứ không kịp đưa ra siêu âm và làm mấy thủ tục khác. Lúc này bà Ngát mới nhớ ra cái làn đựng quần áo và tã lót vẫn để ở sau xe của bà Lâm ở nhà. Vậy là ông Lâm lại tức tốc quay về. Khi ông mang đồ lên tới bệnh viện cũng là lúc
Tiếng khóc của đứa trẻ mới chào đời cất lên ở trong phòng sinh. Là một bé gái, chúc mừng gia đình. Tiếng của bác sĩ cất lên. Bà Ngát mừng quá, đi vội vào chỗ con và cháu. Sau khi con dâu mẹ tròn con vuông, ông Lâm lại lóc cóc đạp xe về nhà. Vì ông có ở lại cũng không giải quyết được gì. Bà Ngát ở lại với con gái và cháu ngoại. Vậy là đã qua lúc lo lắng khó khăn nhất rồi. Bây giờ chỉ cần ổn định sức khỏe cho Phương để cô nuôi con thật tốt thôi. Ông về tới nhà thì đêm đã muộn lắm rồi. Xóm làng im phăng phắc đang chìm trong giấc ngủ say. Ông gọi mấy câu bà mới ra mở cửa, nói giọng ngái ngủ. Sao ông không ở trên đấy đi, mai hẵng về. Đi đường đêm hôm, nó cướp mất xe thì làm thế nào? Dường như quá mệt, ông lặng lặng đi vào giường nằm xuống. Bà hỏi ông. Thế nó đẻ chưa? Rồi, cháu gái nặng 3 cân 2. Bỗng bà giật thót mình như bị điện giật. Bà nói to giọng gấp gáp. Cái gì? Sao lại là con gái được? Rõ ràng thầy bói nói vợ chồng nó sẽ đẻ con trai đầu lòng cơ mà. Ông hơi bất ngờ trước thái độ của bà. Rồi ông nói giọng mệt mỏi. Các cụ vẫn nói ruộng sâu trâu nái không bằng đẻ con gái đầu lòng. Mà lạ thật đấy, không hỏi xem con với cháu thế nào, chỉ quan tâm chuyện không đâu. Chuyện lớn rồi chứ ông bảo không đâu là thế nào? Gái đầu lòng cái gì? Dứt khoát có điều vô lý ở đây mà cả cái nhà này không biết. Từ trước tới nay thầy không bao giờ nói sai. Bà nói thét thúa lên với ông. Giữa đêm thanh vắng, tiếng của bà như vang ra khắp cả cuối làng. Ông bực mình ngồi dậy gắt lên. Bà không hỏi xem mẹ con nó thế nào, con cháu nó có khỏe không, mà chỉ quan tâm một việc đó thôi à? Thằng con thì biết vợ đau đẻ cũng không thèm xin về. Lão già này đi lại đạp xe nhiều muốn rời cả đầu gối ra rồi. Mai bà lên đó thay cho bà thông gia để bà ấy còn về. Thế mẹ đẻ nó làm gì mà tôi phải lên thay? Hôm nào nó về tôi phải hỏi cho ra nhẽ. Rõ ràng thầy bói nói là sẽ đẻ con trai đầu lòng cơ mà. Bà ngồi vào ghế với nét mặt hầm hầm. Nghĩ sao bà đứng dậy đến bên cái điện thoại bàn rồi bấm số. Thế vậy ông Lâm nói nhỏ. Quá nửa đêm rồi, bà còn gọi cho ai? Bà đi ngủ đi, mai còn lo việc khác. Nhưng ông chưa dứt lời thì đã nghe bà nói rõ to. Vợ anh sinh con gái rồi. Vậy à, từ lúc nào? Sao bố mẹ không gọi cho con? Thế nhà con và cháu có khỏe không ạ? Nghe tới đây bà hiểu được rằng cô gái nghe máy đã không nói cho Thái biết là bố anh đã gọi đến. Nhưng bà không quan tâm đến điều đó. Cái bà đang cần nói là chuyện khác kia. Anh lựa mà về xem lại cái cô vợ của anh đi. Hỏi xem trước đây lấy anh, nó có yêu thằng nào không? Thái bật cười ngạc nhiên vì câu nói của mẹ, nhưng lại thắc mắc không hiểu có chuyện gì. Anh chưa kịp hỏi lại thì bà Lâm nói tiếp. Thôi muộn rồi, tôi đi ngủ đây. Anh xem mà về giải quyết với vợ anh. Tôi không làm được đâu. Nói rồi bà tắt máy luôn. Hôm sau bà dậy rất sớm, cho lợn gà ăn xong, dắt vội xe ra ngoài cổng. Ông Lâm vì mệt nên nằm mãi mới cất được mình dậy. Thấy cả xe và người không có nhà, ông nghĩ bà lên viện chỗ con và cháu rồi. Gần trưa thì ông đang lúi húi nấu cơm thì có chuông điện thoại. Ông vừa bấm nghe thì có tiếng của bà thông gia. Ông ơi, chiều nay ông bà lên đón mẹ con cháu về ạ. Thì ra Phương đưa mẹ số điện thoại của nhà mình đi gọi nhờ trong bệnh viện. Nhưng tại sao bà ấy lại nói câu ông bà lên đón cháu nhỉ? Thế là bà Lâm không lên viện. Vậy thì bà ấy đi đâu? Vừa lúc ấy bà Lâm đạp xe vào sân với vẻ mặt đằng đằng sát khí. Chưa kịp nhìn thấy ông, bà đã hỏi giọng gắt gỏng. Thằng Thái nó về chưa? Nó chưa, bà chỗ cháu về à? Nó làm gì mà giờ này không về? Cháu thì đã có bà ngoại rồi, làm sao tôi phải lên? Con gái đẻ thì mẹ đi chăm là đúng rồi. Ông Lâm lắc đầu rồi im lặng. Vì ông biết rằng chỉ có im lặng mới từ từ giải quyết được mọi việc. Chứ bà đang lên cơn điên thế kia mà động vào thì chẳng khác nào chọc phải tổ kiến lửa. Nếu không bị thương thì cũng nhức hết cả óc, không thể chịu đựng được. Ông Lâm mở tủ lấy tiền rồi lại đạp xe lên bệnh viện. Vừa đi ông vừa nghĩ, thằng con trai ông nó làm cái gì mà không vác cái mặt về.
Đêm đó sau khi nghe mẹ gọi thông báo Phương đã sinh con gái, Thái hồi hộp cho tới sáng không ngủ được nữa. Anh dậy sớm chuẩn bị tới bệnh viện để xin phép nghỉ thì có điện thoại gọi tới. Thấy số lạ anh chưa biết là ai thì đầu dây bên kia có tiếng nói: "Là bác sĩ Thái có phải không à? Anh đến ngay khu trọ nữ, cô Tuyền đang rất nguy kịch ạ." Thái vội dắt chiếc xe cúp ra ngoài rồi khóa cửa lại. Tới phòng trọ của Tuyền, anh thấy cửa mở liền vội bước vào trong. Tuyền nằm phù phục trên giường, đầu tóc bết vào rũ rượi. Thấy vậy anh vội hỏi: "Tuyền, em làm sao thế?" Tuyền ngước đôi mắt có vẻ mệt mỏi nhìn anh rồi nói: "Em đau bụng quá, anh chở em đến bệnh viện đi." Thái đỡ cô ra khỏi phòng, để cô ngồi sau xe và nổ máy từ từ tới bệnh viện. Tuyền nằm hẳn người vào sau lưng Thái, hai tay vòng ra đằng trước ôm chặt lấy người anh, như thể sợ anh sẽ rời xa cô ngay lúc này. Sau khi khám, Tuyền chỉ bị đau dạ dày vì ăn uống thất thường và mất ngủ. Nhưng cô nằm rên và khóc vật vã, khiến Thái không đành lòng bỏ cô lại mà đi về nhà. Anh nóng ruột gọi điện, nhưng không có ai nhấc máy. Chắc là cái ông bà đều ở chỗ Phương rồi. Anh thầm nghĩ. Dù gì Phương còn có hai bố mẹ bên cạnh. Lúc này Tuyền đang một mình không có người thân bên cạnh. Vậy là anh quyết định ở lại chăm sóc Tuyền. Chiều hôm ấy ông Lâm và bà Ngát đưa mẹ con Phương về nhà. Bà Lâm không hỏi han, không trả lời khi bà thông gia cất tiếng chào. Bà xì sục làm hết việc nọ đến việc kia, không thèm nhìn vào cháu nội. Vẫn chưa thấy con trai về, ông Lâm liền gọi điện. Thái vừa bắt máy, ông liền quát: "Mày đỡ đẻ cho cả thiên hạ được, vậy mà vợ mày đẻ tao gọi cho mày cũng không thèm về. Mày có biết tao với bà thông gia chở võng nó bằng xe đạp từ trạm xá lên huyện, vợ con mày suýt chết ngang đường không?" Dứt lời ông giáng cái tai nghe đánh cốp xuống dưới. Chưa bao giờ Thái lại thấy bố mình nóng nảy đến mức độ này. Chắc là ông đang giận anh lắm. Thái gọi lại, chuông đổ hồi lâu mới có tiếng của bà Ngát. "Mẹ đây, con xem lựa một hôm về nhé. Mẹ con nó đều khỏe, về nhà rồi con ạ." Anh cũng chưa kịp nói câu nào thì bà cũng đã cúp máy. Thái vào bên Tuyền rồi nói: "Em nghỉ ngơi đi, khi nào muốn về phòng trọ thì gọi cho xe ôm, anh phải về đây, Phương sinh từ hôm qua rồi." Tuyền kéo tay anh nói trong nước mắt: "Anh chở em về đã có được không? Em vẫn còn đau, nằm điều trị cho khỏi đi." Tuyền lắc đầu, miệng nói giáo hoảnh: "Em đỡ rồi, không có anh bên cạnh, em muốn về nhà." Tuyền ngồi dậy rồi nũng nịu đòi Thái chở mình về bằng được. Tới nơi cô đưa chìa khóa nói anh mở cửa hộ rồi nói: "Anh cắm hộ em nồi cháo, đun hộ em phích nước và mua cho em ít thức ăn, chứ anh đi rồi là em nhịn đấy." Thế rồi phục vụ xong cho cô người yêu thì trời cũng đã sầm sẩm tối. Biết lúc này không thể giữ chân anh được thêm nữa, Tuyền nói: "Anh về đi, em chịu đựng một mình nó quen rồi." Tuyền quay đi lau nước mắt, đứng tần ngần một lúc. Thái quay vội ra ngoài rồi lên xe nổ máy phóng đi. Bệnh viện tỉnh cách nhà khá xa, hơn 1 tiếng sau anh mới về đến nhà. Vừa tắt máy anh đã nghe tiếng trẻ con khóc oe oe. Bỗng dưng anh hồi hộp, tim đập mạnh. Vậy là mình được làm bố rồi. Bước vào nhà, anh thấy ông Lâm ngồi ở ghế. Anh chào bố một câu rồi chạy ngay vào trong buồng. Bà Ngát đang giúp con gái cho cháu bú. Vì vết khâu vẫn còn đau nên Phương không ngồi được mà phải quỳ. Thấy chồng về, Phương mừng rỡ cười tủm tỉm. Bà Ngát cười nói: "Đây, bố Thái về rồi, bà trả con cho mà bế đây. Bà về chẳng đi suốt 2 ngày nay rồi." Thái cúi mặt ngắm con gái. Anh đã từng nhìn không biết bao nhiêu những đứa trẻ, đã từng bế không biết bao nhiêu đứa cả trai lẫn gái. Vậy mà bây giờ bế con mình, anh lại thấy lúng túng, run hết cả tay thế này. Phải chăng đó là vì hạnh phúc nên anh thấy xúc động thực sự. Lúc này anh mới để ý không thấy bà Lâm, liền hỏi: "Mẹ đâu em?" "À, chắc mẹ ở ngoài anh ạ." Bà Ngát chào ông bà thông gia rồi dắt xe ra ngoài. Chỉ chờ có thế, bà Lâm đang nằm ở giường vùng dậy gọi con trai: "Anh đi ra ngoài, tôi hỏi tội đây." Thái vội đưa con cho vợ rồi bước ra ngoài. Vợ trở dạ rồi sinh con, anh không biết đường về, kiểu này chắc chết với bà. Nhưng bất ngờ thay,
câu hỏi của bà chả liên quan gì đến chuyện vợ nó đi đẻ cả. Vợ chồng anh xem mà bảo nhau đi nhá. Rõ ràng thầy bói nói hai đứa lấy nhau là con trai đầu lòng. Vậy thì tại sao bây giờ lại tòi ra đứa con gái là như thế nào? Suýt nữa thì anh bật cười, nhưng vẻ mặt giận dữ của mẹ, anh vội nói. Ui giời, mẹ hỏi thế thì con biết trả lời sao đây ạ? Anh không nói được thì vào hỏi vợ anh ấy. Ông Lâm nhăn mặt nói. Cái bà này hay nhỉ, rồi nó còn sinh cháu nữa cơ mà. Biết đâu đứa thứ hai là con trai thì sao? Bà trợn mắt quát lớn. Ông thì biết cái gì? Thầy bói nói rồi, đầu lòng chắc chắn là con trai, đứa thứ hai mới là con gái. Vậy đích thị đứa này là đứa thứ hai rồi. Nhà này hết phúc rồi. Thái ngơ ngác, không hiểu mẹ nói gì, nhưng Phương thì rất hiểu, bởi vì cô cũng là phụ nữ cơ mà. Hai hàng nước mắt nóng hổi bắt đầu chảy xuống má, rồi rơi xuống người con bé. Tại sao mẹ chồng cô lại đi tin bói toán một cách mù quáng đến như vậy? Chuyện này mà để người ngoài nghe thấy sẽ không đơn giản chút nào. Thái không hiểu liền hỏi lại. Mẹ nói thế là sao ạ? Ôi giời ơi, tôi cho anh ăn học làm bác sĩ để làm gì hả? Sao tao lại đẻ ra thứ đàn ông đần độn như mày? Lúc này hình như Thái đã hiểu ra ý mẹ anh nói gì. Thảo nào hôm gọi điện bà bảo hỏi con Phương xem trước đây cô có yêu ai khác không. Bỗng anh giãy nảy lên nói to. Mẹ nói thế là oan cho vợ con rồi. Con là chồng cô ấy, con phải biết chứ. Con là người đàn ông đầu tiên của Phương đó mẹ. Vậy thì ở đâu ra bé Sâu là thứ hai? Mẹ không nên bói toán linh tinh nữa. Bà chột dạ. Lẽ nào ở trên tỉnh nó đã ăn nằm với con bé Tuyền rồi có con? Vậy thì đúng rồi. Nhưng nó là con trai bà, nên không thể nói ra đây được. Thầy đã phán thì chỉ có đúng thôi. Không sao được, bà lại quay ra nói. Rồi lại giống mẹ thôi, đẻ ra một lũ vịt rời ăn hại. Thái bất lực trước bà mẹ ngoan cố của mình. Anh vào buồng an ủi vợ. Em đừng nghĩ nhiều, không tốt cho sức khỏe đâu. Phụ nữ mới sinh không cẩn thận sẽ bị trầm cảm là nguy hiểm lắm đấy. Mẹ nói gì thì em cứ coi như không nghe thấy đi. Phương lau nước mắt gật đầu. Anh có ở nhà đâu mà biết mẹ anh đối xử với cô như thế nào. Nhưng cô không dám hé răng than vãn với chồng, sợ rằng mẹ con anh to tiếng. Anh đi rồi bà sẽ càng làm khó dễ cho con dâu. Thì ra lý do sáng hôm nay bà Lâm không lên viện là vì bà phải đến một nơi rất quan trọng. Đó là nhà cô thầy bói. Sáng sớm khi đã làm xong mọi việc, bà tất tưởi dắt xe ra khỏi nhà khi ông vẫn còn đang ngủ. Tới nơi bà rút tiền mặt, đặt lễ thắp hương rồi cúi đầu ba vái. Thầy bói là người phụ nữ khoảng hơn 40 tuổi. Vậy mà bà cứ một điều cô, hai điều con, nghe ngọt xớt. Dạ cô, con dâu nhà con nó sinh rồi ạ, nhưng là cháu gái. Thế à, chúc mừng gia đình nhá. Dạ nhưng trước đây cô đã nói tuổi hai đứa sẽ sinh con trai đầu lòng. Như vậy là sao ạ? Cô thầy bói nhíu mày lát sau nói tiếp. Dễ hiểu thôi mà, là đứa thứ hai nên là con gái thôi. Bà Lâm còn muốn hỏi nhiều điều nữa, nhưng thầy đã gọi người tiếp theo vào thế chỗ của bà. Trên đường về bà cứ suy nghĩ mãi, tại sao thầy lại nói là đứa thứ hai. Rồi bà vào quán nước đầu làng, tiện có mấy bà hay chuyện đang ngồi buôn. Bà dốc hết cái ấm ức trong lòng ra kể cho mọi người nghe. Thế là các bà có dịp để tranh luận, bàn tán, mỗi người một câu gian dị cả cái đầu làng. Cuối cùng câu chuyện chốt lại là rất có thể trước khi về làm dâu nhà bà, cái Phương đã từng mang bầu với thằng nào rồi đi phá cũng nên. Bà mới trở nên tức tối mà không thèm để ý đến sự ra đời của đứa cháu nội. Tất cả từ lúc đưa Phương lên viện, khi cô mẹ tròn con vuông, cho tới lúc về nhà, bà đều coi như không có chuyện gì xảy ra, mà chỉ bận tâm một việc mà thầy bói đã nhồi vào đầu óc của bà. Thái ở nhà chăm vợ một ngày mà đầu óc anh sổ ra. Ở bệnh viện mỗi ngày, anh đón hàng chục đứa trẻ, rồi khám, rồi tiêm, cấp cứu. Nhưng sao nó không mệt như thế này? Mẹ anh thì không đói hoài, nhưng cứ có dịp lại gằn hắt con về cái chuyện muôn thuở của bà. Thái cảm thấy ù hết cả đầu óc,
Không chịu được nữa, anh mới nói với vợ: mai anh phải đi làm rồi, anh sẽ nhờ bà ngoại sang chăm em và con có được không? Không cần đâu anh cứ đi làm đi, em tự lo được, cần gì đã có bà nội ở đây rồi. Đêm thứ hai ở nhà với vợ con, anh thấy con bé chốc chốc lại oe lên một tiếng, chắc là nó đang đau rốn đây mà. Phương thức dậy liên tục, hết thay tá lại cho con bú. Vết khâu vẫn còn đau nên mỗi lần thay đổi tư thế, cô lại nhăn hết cả mặt mũi lại. Thương vợ nhưng Thái vẫn đi từ sáng sớm. Anh còn ở nhà ngày nào, chắc anh bị loạn thần kinh mất. Cô con dâu này là do mẹ anh chọn, tất cả mọi việc từ đầu chí cuối anh đều nghe theo mẹ. Vậy mà bây giờ chỉ có chuyện bà thầy bói nói mỏ thôi mà cũng loạn hết cả lên. Chồng đi rồi, Phương phải tự lo mọi việc cho hai mẹ con. Thỉnh thoảng bà ngoại sang giặt giũ chậu tá, bế cháu một lúc cho con gái làm việc của nó. Thấy con vất vả, mang tiếng là nhà giàu, nhưng con dâu đẻ ăn uống kham khổ như nhà khó khăn. Bà Ngát thương con gái, về nhà bắt con gà làm thịt, kho khô rồi mang cho con gái. Thái ít về nhà hơn, anh nói là dạo này ở bệnh viện quá tải bệnh nhân nên bận lắm. Phương hiểu lý do của chồng, nhưng cô chỉ biết im lặng vì không thể tâm sự cùng với ai. Đó là anh không muốn phải nghe mẹ mình nói mãi về một vấn đề hết sức vô lý của bà. Thời gian cứ thế trôi đi, chả mấy mà bé Sâu đã 1 tuổi. Sinh nhật con gái, bố Thái mua chiếc bánh kem rất đẹp từ thành phố mang về. Trong khi cả làng đang vui vẻ bày cho bé Sâu thổi nến, chợt bà Lâm lên tiếng: con bé nó được 1 tuổi rồi, anh chị xem mà lo đẻ đứa nữa đi. Cả hai vợ chồng Phương cùng giật mình. Cô vội cười rồi nói: từ từ đã mẹ ơi, để con nuôi bé Sâu lớn thêm chút nữa. Cháu còn nhỏ, có em sẽ vất vả lắm ạ. Ủi giời, trời sinh voi, trời sinh cỏ, lo cái gì? Thái lúc này mới lên tiếng: chúng con vẫn còn trẻ mà, không phải vội đâu. Bất ngờ bà Lâm sẵn giọng: anh chị còn trẻ, nhưng chúng tôi già rồi không đợi được. Nhà này cần phải có một thằng cháu đích tôn nối dõi. Cứ đẻ đi, nhỡ đứa thứ hai cũng là gái thì còn biết đường mà đẻ thêm đứa nữa chứ. Nếu chẳng may một mề thì còn biết đường mà tính. Nghe tới đây Phương bỗng giật mình bàng hoàng. Việc sinh con đẻ cái đâu phải cứ muốn là được. Bà muốn con dâu sinh cháu trai như một mệnh lệnh bắt buộc. Biết vậy nhưng cô không dám hé lời cãi lại mẹ chồng. Bởi vì tính cách của bà cô rất sợ. Những điều bà đã nói thì chỉ có đúng thôi. Khi vào trong buồng chỉ có hai vợ chồng, Phương nói giọng buồn buồn: em muốn bé Sâu lên 5 tuổi thì mới sinh thêm đứa thứ hai. Bởi vì lúc này kinh tế mình chưa ổn định, con còn nhỏ quá. Nếu sinh con dày thì sẽ rất vất vả. Mình sẽ không đảm bảo được cuộc sống tốt như bây giờ. Kể từ hôm đó, cứ thấy mặt con dâu là bà lại nói chuyện làng chuyện nước. Chung quy cũng chỉ xoay quanh một chuyện, đó là bà muốn cô nhanh chóng mà đẻ thêm một thằng cháu trai cho bà. Ông Hỗ ở đầu làng vừa đón cháu đích tôn ra đời. Ở xóm bên có gia đình nhà bà Cát, 2 đứa con dâu cũng sinh cháu trai. Nhà người ta rõ là có phúc lớn, còn nhà mình đúng là thật vô phúc. Những lúc ấy Phương lại thui thủi làm mọi việc mà không dám ở một chỗ nghe mẹ chồng nói. Tự dưng con bé Sâu trở thành bia đỡ đạn của bà nội. Nhiều khi nó nghịch bẩn hoặc chót phá phách thứ gì, bà lại gầm mồm lên quát: đúng là cái loại vịt rời, bé thì ăn hại, lớn thời bay đi, không được cái tích sự gì hết. Nghe mẹ chồng nói vậy, Phương vừa buồn vừa giận. Bà nói mà không nghĩ đến bản thân mình. Nếu không có vịt trời thì làm sao con trai bà lấy được vợ? Trong khi đó bản thân bà cũng là phụ nữ đấy thôi. Tại sao bà lại có cái suy nghĩ cò hổ đến như vậy cơ chứ? Càng ngày bà càng tỏ thái độ bực tức. Hình như lúc nào bà cũng khó chịu trong người. Trước đây cuối tuần nào Thái cũng mang thuốc về nhà khám chữa bệnh cho mọi người, nên thu nhập khá ổn định. Nay cả tháng anh mới về nhà một lần vì không chịu được thái độ quá quắt của mẹ. Vì vậy anh không có tiền đưa cho bà như trước. Chi tiêu lại tốn kém hơn vì có thêm 2 mẹ con Phương. Bà Lâm càng nổi cơn điên mỗi ngày mà không gì có thể kìm hãm được. Đúng lúc ấy Phương lại phát hiện mình có tin vui.
Nhưng niềm vui chưa trọn vẹn, cô chưa kịp báo tin này cho chồng và mẹ chồng biết. Hôm ấy khi đang làm ở ngoài đồng, Phương lên cơn đau bụng dữ dội và hiện tượng dong kinh rất nhiều. Cô bỏ về nhà mẹ đẻ, nhờ bà chở mình ra trạm xá. Mấy cô y tá thấy vậy, liền viết ngay giấy giới thiệu cho bệnh nhân lên viện huyện. Kết quả siêu âm bác sĩ kết luận, đúng là Phương đã mang thai, nhưng một bên buồng trứng của cô đã có u nang và bị vỡ, cần phải phẫu thuật cắt bỏ. Vậy là đứa bé đã không thể giữ lại được rồi. Vậy là lại một lần nữa, Phương gặp nguy hiểm mà không có chồng bên cạnh. Lúc này bệnh nhân đang chảy máu rất nhiều, nên không thể chần chừ mà phải mổ cấp cứu ngay. Vì sống ở vùng nông thôn, hiểu biết hạn hẹp, nên không bao giờ Phương đi khám bệnh định kỳ. Bệnh có trong người từ khi nào mà cô đâu có biết. Mang tiếng có chồng là bác sĩ khoa sản, nhưng có khi nào anh quan tâm đến sức khỏe của vợ con. Thỉnh thoảng thấy mình cũng có đau lâm dâm ở bụng dưới, nhưng chỉ vài ngày sau sẽ tự hết. Lúc ấy cô nghĩ rằng cũng chỉ là bệnh bình thường của phụ nữ thôi, nên đã chủ quan. Phương nằm bụng như dán xuống nền giường, khuôn mặt xanh xao vì vừa trải qua cuộc phẫu thuật kéo dài 3 tiếng đồng hồ. Bà Ngát ngồi bên cạnh con gái, khuôn mặt đầy vẻ lo lắng. Bà nắm chặt bàn tay gầy guộc của con, trong lòng vừa buồn vừa thương, nhưng không biết phải làm thế nào. Phương từ từ mở mắt, hai giọt nước trong vắt trào ra. Bà vội lấy khăn lau cho con rồi nói nhỏ: "Thôi đừng khóc nữa con, cố gắng tĩnh dưỡng cho nhanh khỏe, rồi còn về nhà với bé Sâu." Phương nói giọng nghẹn ngào: "Mẹ, con của con đâu rồi mẹ?" Bà Ngát nắm chặt bàn tay con gái, hai hàng nước mắt của bà cũng bắt đầu chảy xuống dưới cằm. Lúc này bà hiểu con gái mình đau lòng đến như thế nào. Bác sĩ nói rất có khả năng Phương sẽ không thể sinh con được nữa, nhưng bà chưa muốn nói điều đó trong lúc này. Quan trọng bây giờ sức khỏe phải phục hồi đã, con đừng xúc động quá chả ảnh hưởng. Người còn yếu, không tốt cho sức khỏe sau này đâu. Ông Lâm gọi con trai nhưng Thái đang trong phòng mổ không nghe máy. Đúng là cuộc đời thật trớ trêu, anh là bác sĩ nhưng chỉ đi chữa bệnh cho thiên hạ thôi, còn vợ mình thì cấp cứu đến lần thứ 2, anh vẫn không hề hay biết. Biết được lần này Phương về sẽ khó sống với mẹ chồng, nên bà Ngát xin phép đưa con gái về nhà mình để chăm sóc. Cuối tuần Thái về mới biết vợ mình mới mổ cấp cứu đang ở bên mẹ đẻ. Anh xin phép đón Phương và chở cô về nhà. Khi cô vừa xuống xe và rón rén bước vào sân, bà Lâm nhìn thấy con dâu liền quay ngoắt đi vào trong. Con bé Sâu chạy ra gọi to: "À, mẹ về rồi, mẹ đi đâu mà lâu thế?" Phương cúi xuống xoa đầu con. Cô muốn ôm nó vào lòng, bế lên và thơm vào đôi má của nó, nhưng cô không thể vì sức khỏe còn rất yếu. Bấy giờ bà Lâm ra ngoài quát: "Con kia, có vào nhà không? Vào dọn ngay đống đồ chơi của mày đi, nếu không tao đáp hết đi bây giờ." Bé Sâu sợ hãi liền chạy vụt vào trong nhà. Đống đồ chơi của nó gồm những mẩu gỗ vụn và những con hạc giấy mà Phương đã gấp cho con chơi. Nó vội vàng nhặt hết những thứ đó vào một cái giỏ tre, rồi bê vào để bên giường của bố mẹ. Phương biết mẹ chồng đang bực bội trong lòng. Cô bước lên bậc cửa rồi khẽ chào: Con chào mẹ ạ." Bà Lâm không đáp lời con dâu mà đi thẳng xuống dưới bếp. Thái đỡ vợ nằm xuống giường, chưa kịp đứng thẳng người thì đã nghe tiếng mẹ gọi: "Anh Thái đâu? Đi mua thức ăn về mà nấu cơm cho vợ anh. Mấy hôm nay tôi mệt chả mua gì cả." Phương trào nước mắt. Bà mệt mà tiếng vẫn sang sảng to như cái loa. Không biết rồi những ngày tiếp theo cô có sống nổi với bà mẹ chồng này không nữa. Từ khi biết tin Phương bị cắt buồng trứng không thể sinh con được nữa, bà Lâm càng như muốn đuổi cô ra khỏi nhà. Con trai bà là bác sĩ hẳn hoi, nó thiếu gì đứa theo không, nhưng bà lại không dám làm điều đó vì sẽ ảnh hưởng đến sự nghiệp của con trai bà. Vậy là bà cứ lồng lộn lên như điên cả ngày. Bao nhiêu bực tức cứ trút cả lên con cháu mà chửi: "Nhà có phúc con đàn cháu đống, nhà vô phúc một mống một rễ. Anh xem tính thế nào thì tính,
Chứ tôi không bao giờ chấp nhận cảnh độc nhất một đứa cháu gái đâu nhá. Sau này lớn lên, nó đi theo chồng thì lấy ai mà cúng ông bà tổ tiên? Chả nhẽ chúng tôi sau này thành ma đói ma khát à? Rồi thì còn anh nữa đấy, sau này lấy đứa nào chống gậy đây? Thái đang ngồi chơi với con, thấy mẹ nói vậy đành gắt lên. Ôi giời, mẹ không lo giữ sức khỏe đi, cứ lo chuyện linh tinh. Con trai không có thì con gái con rể cúng chứ làm sao? Bà Lâm đỏ mặt tía tai, hai tay chống nạnh, mắt trợn lên hằn học. Tới giờ này mà nó còn nói giọng bênh vợ chằm chặp à? Con trai bà khỏe mạnh bình thường, nó có thể sinh 5 sinh 10 đứa, vậy mà phải chịu cảnh tuyệt tự tuyệt tôn cùng với cái loại gái độc kia sao? Sức khỏe của Phương bình phục dần, cô bắt đầu dậy nấu cơm và dọn dẹp việc nhà. Bà Lâm cả ngày mặt nặng mày nhẹ, trong lòng bực bội, lúc nào cũng vơ chó mèo vào để chửi. Việc mong mỏi thằng cháu đích tôn đã không thành, lúc này Phương chẳng khác nào cái gai trong mắt bà. Dục thì không chịu đẻ, nói lại bảo để con sâu lớn lên năm mới đẻ tiếp. Bây giờ thì hay rồi, là đàn bà đấy nhưng khác gì người đực đâu. Bà cay cú con mẹ thầy bói nói láo, bây giờ thì hối cũng không kịp nữa rồi. Biết thế này bà để cho con trai bà lấy cái tuyển y tá cho xong. Rồi bà không chịu được nữa, bà gọi vợ chồng Thái lại và nói: nhà này xưa nay mỗi đời đều có ít nhất một người nối dõi, chả nhẽ bây giờ chịu mất giống hay sao? Chúng tôi già rồi, cũng chẳng biết nay sống mai chết ra sao. Ước nguyện cuối cùng vẫn là mong có đứa chống gậy. Nhưng chị Phương thì lại không đẻ được nữa. Vậy tôi muốn anh làm thế nào thì làm, đem về đây cho tôi thằng cháu trai. Anh gắt lên: mẹ nói linh tinh gì thế? Con đem làm sao được cháu trai về cho mẹ bây giờ? Anh không hiểu tôi nói gì à? Hay là để tôi nói thẳng ra vậy? Xóm trong có con gái bà cận tuổi hùm không ai dám lấy, năm nay cũng tới tuổi băm rồi. Tôi sẽ sang hỏi ông bà ấy, anh kiếm được thằng con trai thì qua lại cho chúng tôi nhận cháu. Lúc này Phương mới cất lời: Con không đồng ý việc làm này của mẹ đâu. Chúng con đang sống rất hạnh phúc kia mà. Mẹ làm thế này là chia rẽ chúng con đấy. Nói rồi nước mắt của Phương cứ thế rơi không ngớt. Trong lòng lại bắt đầu đau nhói. Thấy thái độ của con dâu, bà ngồi dậy quát: chị như vậy là láo lắm đấy nhá. Tôi chưa nói xong cơ mà. Có thứ con dâu ở đâu, mẹ chồng đang nói chuyện lại nhảy vào mồm người ta thế không? Chị bảo tôi chia rẽ, đây là tự miệng chị nói ra, chứ tôi không có đuổi chị, không bắt anh chị bỏ nhau. Chị giỏi sao chị không đẻ thằng cháu trai cho tôi đi? Rồi bà gằn giọng: còn anh Thái, bây giờ anh nghe tôi hay theo vợ? Thái đành ngồi yên không biết trả lời sao. Bố anh nãy giờ không nói gì, đến lúc này ông mới lên tiếng: mẹ con nói đúng đấy, mình làm có đầu có đuôi, chứ không phải vụng trộm gì đâu. Con Phương không đẻ được thì phải chấp nhận, đó là số phận. Không thể vì nó mà gia đình này phải chịu cảnh không người nối dõi được. Thái ngồi vò đầu, lòng dạ rối như tơ vò trước những lời nói của hai bố mẹ. Chuyện muốn có thằng con trai thì anh không thể phủ nhận, nhưng anh không muốn Phương đau lòng, đành cứ ngồi yên cho mẹ anh nói từ đầu tới cuối về kế hoạch kiếm thằng cháu đích tôn. Là đàn ông đã từng ra ngoài học cao hiểu rộng thì càng phải mạnh bạo lên mới làm được việc lớn. Ngày lễ nên Thái được nghỉ 4 ngày. Anh định nhân cơ hội này ở bên cạnh vợ con bù đắp những thời gian anh vắng nhà. Nhưng mới qua ngày đầu tiên anh đã muốn bỏ lên bệnh viện. Nếu anh còn ở nhà chắc chắn bà Lâm sẽ ép anh sang nhà bà Cận bằng được. Đêm ấy Phương nói với chồng trong nước mắt: chúng mình sẽ nuôi bé Sâu lên người là đủ rồi, phải không anh? Vậy thôi em đừng khóc nữa. Thái nén tiếng thở dài, đầu óc như rối bời, không biết tiếp tục cuộc sống sẽ ra sao. Giá như mà anh chị có thêm thằng con trai thì cuộc sống sẽ hạnh phúc viên mãn. Bố mẹ anh cũng vui và chắc chắn sẽ sống thọ bên con cháu. Hôm sau Thái dậy sớm rồi dắt xe ra đi. Đến buổi bà không thấy con trai đâu thì hỏi Phương: thằng Thái nó đi đâu rồi? Dạ nhà con đi làm từ sáng rồi ạ. Nghe tới câu này bà bỗng nổi giận đỏ mặt tía tai, miệng phỏng lên quát: nó được nghỉ 4 ngày kia mà. Chị đã nói sao để nó bỏ đi, giữ khư khư mà như người đực không đẻ được thì giữ làm cái gì? Tôi đã nhân nhượng lắm rồi,
Nếu không tôi đuổi chị từ ngày biết chị không đẻ được nữa kìa. Phương hơi bất ngờ vì lời nói của mẹ chồng. Biết bà đang giận, nhưng cô không thể nín nhịn thêm được nữa. Tại sao mẹ lại cứ xen vào chuyện của vợ chồng cô? Họ đã có bé Sâu và đang sống rất yên ổn. Bà mong mỏi đứa cháu trai, nhưng đây là việc làm không đúng với lương tâm. Cô giận lắm nhưng vẫn lễ phép nói. Là anh ấy tự đi chứ con không ép anh ấy đâu. Việc con cái mẹ cứ để tự vợ chồng con quyết định đi ạ. Lúc này bà càng giận dữ, chỉ vào mặt con dâu nói. Chị nói chị tự quyết định. Thế con Sâu bằng từng này tuổi rồi sao không có em? Cái loại điếc đặc ăn cho lắm vào không đẻ được mà còn đòi giữ. Biết điều thì gọi ngay nó về đây cho tôi. Nghe tới câu này bỗng dưng Phương cảm thấy uất nghẹn lên tận cổ. Tất cả là do bệnh tật không may, chứ cô đâu có lỗi gì. Việc sinh thêm một đứa con cô cũng muốn lắm chứ. Nhưng tới lúc này cô đã hoàn toàn bất lực mất rồi. Những lời cay nghiệt ấy như hàng ngàn lưỡi dao cứa vào ruột gan, làm Phương đau đớn đến tột cùng. Cô ngước đôi mắt đỏ ngầu lên nhìn mẹ chồng, cố nghẹn ngào nói từng câu. Mẹ ơi, xin mẹ hãy để cho chúng con được sống yên đi ạ. Mày dám cãi nhau tay đôi với mẹ chồng? Nhà này từ trước tới giờ trai gái đều con đàn cháu đống. Chỉ có giống nghiệp chủng như mày mới không đẻ được thôi. Bây giờ lại còn dám lên mặt dạy đời tao à? Bố mẹ mày ăn gì đẻ ra cái loại láo tuét? Nếu ông bà ấy không biết dạy mày thì đẻ tao. Phương ngồi im, mặt nóng ran, nước mắt chảy ròng ròng. Cô cảm giác như bà sắp ăn tươi nuốt sống mình đến nơi. Nên cũng sợ, thấy con dâu vẫn im lặng không nói, bà gào tiếp. Khôn hồn thì gọi thằng chồng chị về đây cho tôi. Gọi ngay lúc này, mau lên. Phương run run tay mở điện thoại bấm gọi cho chồng. Nhưng dứt chuông mà không thấy anh nghe máy. Bỗng dưng cô cũng thấy sốt ruột. Định bấm gọi lại lần nữa, bà sấn vào giằng điện thoại. Đưa đây cho tôi, chị muốn chống đối phải không? Vì mắt kém nên bà dí sát mặt vào bàn phím điện thoại. Cuối cùng thì cũng đưa được lên tai. Vừa dứt chuông, bên kia có tiếng nói của anh Thái. Alo, có việc gì mà em gọi anh vào giờ này thế? Nghe tiếng con trai ngọt ngào với vợ nó, đang trong cơn giận dữ như điên, bà rít lên trong cổ họng. Là con mẹ mày đây. Khôn hồn dẫn cái xác về nhà ngay tao bảo. Nói đoạn bà quăng trả điện thoại cho con dâu rồi bỏ đi vào trong nhà. Vừa bước đi, miệng không quên lẩm bẩm. Cơm không muốn ăn lại muốn ăn cứt, đúng là lũ ngu. Không còn ra cái thể thống gì nữa. Nhà này đúng là hết phúc thật rồi. Còn lại một mình Phương ngồi suy nghĩ miên man, nước mắt vẫn tuôn ròng ròng. Tại sao các cụ cứ nặng nề về cháu đích tôn đến thế? Đã sinh con ra dù trai hay gái, cứ nuôi dạy cho tốt, sau này nó trở thành người sống có ích là được rồi. Những ngày tiếp theo đó, Phương sống trong khổ sở vì sự giận dữ của mẹ chồng. Bà mải mê bày mưu tính kế kiếm thằng cháu nội nên mới bỏ bê mọi việc. Ruộng vườn nhà cửa của bà để mặc cho thằng con dâu muốn làm gì thì làm. Bữa cơm bà không thèm ngồi chung mâm với Phương. Sáng ra mở mắt là bà mở miệng chửi bóng gió. Rồi bà ta tới nhà bà Cận đặt vấn đề với con gái bà ấy nhờ sinh hộ thằng cháu nội. Chẳng biết họ hợp đồng thế nào. Nhưng sau khi ở nhà bà Cận về, bà Lâm lại tiếp tục bài ca muôn thuở chửi con dâu. Hôm ấy Phương cảm thấy trong người mệt mỏi. Mẹ chồng ca nhạc lâu quá, cô không thể chịu đựng được, liền cãi một câu. Mẹ ơi, con xin mẹ đấy. Mẹ cứ suốt ngày như thế này, chắc con không chịu nổi mất. Ruộng ngoài đồng thì khô hạn, cỏ bờ tốt ngập một mình con làm không xuể. Lại còn lợn gà cần phải cho ăn, dọn chuồng hàng ngày. Mẹ không đỡ đần con được thì thôi. Xin mẹ để cho con yên tĩnh đầu óc để con làm việc ạ. Mỗi lần bà chửi chán mà không thấy cãi thì cảm thấy tức. Trong miệng lào bào rằng, mày ăn gì mà mồm câm như hến, mày coi khinh bà già này không thèm bắt nhời phải không? Nhưng hôm nay khi nghe con dâu vừa cãi dứt lời, bà sấn sổ đến bên cạnh cô và quát lớn. Mày về hỏi bố mẹ mày bên nhà, rằng đi lấy chồng mà cãi mẹ chồng như thế thì có đúng không? Rốt cuộc mày là con hay là mẹ tao? Gia đình này cưới mày về không phải chỉ để ăn với làm ba cái việc vớ vẩn. Điều tao cần là một thằng cháu đích tôn nối dõi tông đường. Mày nhớ chưa?
Nếu không đẻ được nữa, không muốn ra đi để cho con tao lấy vợ khác, thì cũng phải biết đường động viên cho nó đi kiếm con. Làm cái thân đàn bà không đẻ được là tội lỗi lớn. Tại sao mày không biết điều đó mà còn giữ con trai tao khư khư để làm gì? Vừa đau khổ, vừa uất ức, nhưng Phương vì con mà cố cắn răng chịu đựng. Hàng ngày cô vẫn lủi thủi làm mọi việc, đến tối ôm con khóc thầm trong buồng. Thái ít khi về nhà hơn trước, có lần cả mấy tháng anh mới về thăm vợ con một lần. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong phần 1 của truyện ngắn Mẹ chồng oan gia của tác giả Nguyễn Thơ. Xin hẹn gặp lại quý vị ở phần 2 của bộ truyện này. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.